Cựu phó tổng thống Dick Cheney qua đời ở tuổi 84, di sản gắn liền với chiến tranh Iraq. Ông Dick Cheney, cựu phó tổng thống Mỹ dưới thời George W. Bush, đã qua đời ở tuổi 84 sau khi chống chọi với bệnh tim và viêm phổi. Cheney được xem là phó tổng thống quyền lực và gây ảnh hưởng nhất lịch sử hiện đại. Ông biến văn phòng của mình thành một trung tâm quyền lực ngầm trong Nhà Trắng, khiến nhiều người phải e dè. Chính ông là kiến trúc sư thúc đẩy cuộc xâm lược Iraq năm 2003, với lý do Iraq sở hữu WMD, lý do đó đến nay vẫn là ẩn số lớn nhất, không thể giải đáp. Ông cũng công khai bảo vệ các biện pháp thẩm vấn tăng cường, tức tra tấn, bị nhiều tổ chức quốc tế lên án gay gắt. Lịch sử sẽ ghi nhận ông Cheney là người bảo vệ an ninh quốc gia mạnh mẽ hay là người khơi mào cho những cuộc chiến dai dẳng. Ấn ngay nút follow để không bỏ lỡ những drama lịch sử và những nhân vật gây tranh cãi nhất mỗi ngày.